Chào các cháu yêu quý của ông bà. Thì hôm nay là ông bà bắt đầu cuộc hành trình đi dài 8 tháng. Thì bắt đầu sẽ rời Portland để bay xuống LA, rồi phải ở lại đó hết một đêm, rồi sáng sau mới có chuyến bay để đi Tokyo. Và trước khi mình đi mình phải làm giấy tờ gì không? Anh nghĩ là mình nên làm giấy tờ, tại vì mình đi khá lâu, nên là bây giờ mình phải lên cái website này, rồi xong rồi mình đăng ký để cho chính phủ họ mới biết là mình đi những đâu, ở những chỗ nào, để mà có xảy ra những chuyện gì đó thì chính phủ Mỹ có thể can thiệp được và có thể rút mình ra. Đi qua Philippines thì ok nè, nhưng mà đi qua Thái Lan, bây giờ Thái Lan đang đánh với Campuchia thì sao? Thì năm nay là năm 2025, có thể là lúc mấy đứa coi thì hai nước đã qua bên với nhau lâu rồi, nhưng mà năm 2025 này là Thái Lan với Campuchia gan lắm, nên là cái lợi là khi mà đăng ký đó thì chính phủ họ sẽ gửi cho mình email đó em. Thì nó trong cái email nó sẽ cho biết là em cần làm gì, thì trong một cái những chi tiết đó là họ cho biết là mình nên né cái biên giới của Thái Lan với Campuchia, đừng có đến gần 50 cây số. Thì như vậy mình không có lo, tại vì cái thành phố gần nhất mà mình đến là Thái Lan là Bangkok, mà Bangkok cách biên giới Campuchia tới hơn 500 cây lận. Còn mấy chỗ khác là toàn là đảo không à, là tắm biển thôi chứ không có sao á. Vậy cũng yên tâm. Hôm nay đi ra phi trường là con gái đưa ba mẹ ra. Thì tùy theo đứa nào đang coi, thì cái này có thể là mommy hay là dì Thi. Qua tới phi trường LA, nằm lăn nằm lóc trên đất để nghỉ ngơi chờ chuyến bay đi Tokyo. Mệt mỏi ghê. Mà lúc đầu còn không được cái chỗ nằm tốt như vậy đâu, tại lúc đầu là người ta chưa có cho check hàng lấy vô, là phải ngồi ở phía dưới là ghế là không có ngã ra được, nó bị có cái cây ở chính giữa, thành ra khá là mỏi lưng. Hai ông bà già rồi mà phải ở phi trường qua đêm rất là mệt mỏi. Thì trước khi đến Nhật mình phải coi họ có yêu cầu gì không. Thì ông bà đều có passport của Mỹ, nên là nếu mà ở Nhật dưới 90 ngày thì không cần phải làm visa, không cần phải chích ngừa. Và nếu mình mang theo dưới 1 triệu yen hoặc là khoảng chừng 6.500 đồng tiền Mỹ đó thì cũng không cần phải khai báo. Sau gần 11 tiếng bay xuyên qua biển Thái Bình Dương thì máy bay đáp tới phi trường Narita. Mai mốt em nhớ nha, mình đừng có bao giờ đặt lại cái hãng United này nha, vừa chỗ vừa chật mà đồ ăn vừa dở. Quyết định vậy đi. Sao 11 tiếng chưa xong đâu nha, ra còn phải thêm nửa tiếng hải quan nữa rồi mình mới được đặt chân ra được đường phố của Nhật. Sau khi mà ra khỏi cái phi trường rồi thì phải đón 2 chiếc xe điện. Cái chiếc đầu là một cái chiếc cao tốc chạy rất là nhanh, mà cũng mất tới 40 phút mới đến gần thành phố, đến gần ngoại ô của Tokyo. Xong rồi mình phải bắt thêm cái chuyến thứ nhì nữa, cái chuyến này thì nhanh hơn. Xong rồi sau cái chuyến đó mới ra được đến gần cái chỗ ở. Rồi sao mình tới nhà ổng? Cũng hên á, tại vì đến lúc đó là mình mệt lắm rồi, nhưng mà ông Airbnb này là ổng có nhã ý, ổng muốn đi đón mình để mình khỏi phải đi kiếm đường chỗ lạ, nên là ổng mới đến đón hai hàng già này. Mà hai ông bà già dễ thương ha. Hai ông bà già thật sự là rất là dễ thương. Mình gặp cái ông này rồi mới biết là ổng là 76 tuổi, bà thì 62 tuổi, nhưng mà vẫn làm hướng dẫn viên du lịch. Thấy ông Huy mệt quá, vô tặng cho lon bia lạnh uống cho tỉnh. mà thật sự là ông là dạo này đâu có uống rượu bia gì nữa đâu, cũng cả 1 năm rưỡi hơn rồi, nhưng mà tại ông chủ nhà này có nhã ý quá, mà thấy lon bia thì cũng nhỏ thì thôi là ông đành uống để khỏi phụ lòng ông chủ nhà. Ráng uống. Lúc mà ra đi dạo đường phố của Nhật đó, thì cái ấn tượng đầu tiên của ông bà đó là đường phố của họ rất là sạch sẽ. Ngay cả những cái con đường hẻm nhỏ, là những chỗ mà rất dễ bị xả rác, cũng thấy rất là ít rác. Điều này cho thấy là nhận thức của người dân của họ rất là cao. Mà xe đạp người ta để dưới những cái building nhà người ta cũng không có sợ bị ăn cắp.
cái ý thức, cái nền giáo dục và tôn trọng những người xung quanh rất rất là cao. Em nhớ không, lúc mà mình ở phi trường, lúc mà đang chờ để đi xuống khỏi máy bay đó, mình nhìn ra bên hông máy bay, mình thấy những người khuân vác đồ đạc hành lý của mình từ máy bay ra đó, họ để những cái hành lý của mình rất là cẩn thận chứ không có dục ầm ầm như là mấy chỗ khác mình thấy. Tại vì bà đi nhiều, cũng đi nhiều hãng, nhiều chỗ, bà thấy họ dục đồ, thấy tội nghiệp mấy cái vali. Một cái cây rất là đẹp. Chỗ này mà picnic là lý tưởng. Không biết người ta có cho picnic hay không. Đây là một cặp nhân tình chắc là chuẩn bị đám cưới. Họ tự set up mấy hình để họ pose cảnh này kia, họ diễn, họ đóng với nhau. You want me to take a picture for you? You want to take for you? Okay. Yeah, okay. Yêu nhau gì cũng đẹp thôi. Tức cũng đẹp nữa. Bà. Chứ bây giờ mình không đẹp hả? Lúc mà ly dị rồi mọi thứ nó mẹ mess. Chứ đừng ly dị. Hên xui. Xui à. Mình xui lận thôi ha. Biết chứ. Quay cái mặt hơn lại nhìn coi. Đó, bây giờ bà muốn ông chụp cho bà một tấm hình lấy hai cái cầu đó. Đó, cạnh đó đẹp đó, hết sảy. Tướng bà đứng thấy không, giống anh chị không? 1, 2, 3. Bây giờ xoay qua bên kia, bên đây chút cho cái cạnh khác chút nha. Không, đứng yên nữa. Lấy hai cái cầu luôn mà. Rồi 1, 2, 3. Rồi, quá đẹp luôn á em. Trong lúc đi dạo ở công viên thì ông bà tình cờ gặp hai mẹ con người Belize. Thì Tiffany và Ingrid hiện nay là đã ở Cali cũng được hơn 30 mấy năm rồi. Họ mới chia sẻ là tiền phòng của họ mướn một đêm là bằng tiền của ông bà mướn 4 đêm. Bây giờ so lại mới thấy là thật sự là mình mướn được cái chỗ này rất là lý tưởng. Bởi vì ông xã tôi hay quá mà mướn được cái phòng rẻ mà còn có phòng ngủ riêng, phòng khách riêng, rồi nhà bếp mình để mình nấu ăn nữa, mà rất là ok. Coi như là mình được nguyên cái tầng dưới riêng đó. Nhưng mà thật sự là anh cũng không có hay gì đâu em. Đó là hoàn cảnh đẩy đưa thôi. Túi tiền mình nhiêu đó thì mình kiếm chỗ nhiêu đó thôi. Hôm nay ông bà đến thăm tháp Tokyo. Đây là họ nói là núi Phú Sĩ. Núi Phú Sĩ là ở phía hướng bên này. Đây là những cái cảnh họ đã từng chụp được của núi Phú Sĩ từ hướng bên này. Nhưng mà hôm nay trời có vẻ không có được trong lắm, thành ra là mình nhìn không có thấy núi Phú Sĩ. Hôm nay là mình đi thăm viện bảo tàng của Tokyo. Nhưng mà cái khu đất chỗ này rất là rộng. Nó có những khu vườn, cây xanh để cho người ta đi bộ, thưởng thức được cái môi trường xanh của nó. Và kế bên là có sở thú. Và viện bảo tàng rất là lớn. Cái viện bảo tàng này nó lớn lắm. Mà có trong đó có nhiều di tích lịch sử rất là đáng coi. Họ nói là họ có hơn 100.000 cái thứ mà họ có thể trưng bày ra, nhưng mà họ chỉ có đủ chỗ để trưng bày 4.000 thứ thôi.
Tiếc một cái là có nhiều thứ họ không có cho quay phim hay chụp hình, thành ra là ông bà không có nhiều thứ để đăng lên đây cho mấy đứa coi. Nhưng mà có một hình ảnh á, là nên phải đăng lên, đó là một cái tượng gọi là tượng con khỉ già. Tại vì cái câu chuyện ở đằng sau cái tượng này là như thế này: bà có một người bạn á, hai người cứ trêu chọc gọi nhau là con khỉ già, nên là bà mà thấy cái tượng này một cái là bà phải chụp liền để gửi cho cái người bạn đó coi. Đây là trong cái park của thành phố đó, nó có những cái buổi nhạc sống như vậy nè, để cho mọi người đi bộ thưởng thức. Hai cái phần này á, là 2.680 yen, tức là khoảng chừng 18 đồng 23 xu của Mỹ. Rồi đến bữa ăn tối đó thì ông đặt cái pizza là 900 yen, tức là khoảng 6 đồng 12 xu. Và đặt cái tô mì đó là 2.000 yen, là 13 đồng 60 xu. Nhưng mà cái ấn tượng nhất á, là đến ngày cuối đó có người bạn họ chỉ cho cái chỗ ăn sushi, cái tên là tên gì quên mất rồi, để ông coi lại rồi ông biết bên trên video. Nhưng mà nó đặc biệt một cái là mình đặt những món đồ ăn ở trên màn hình đó, rồi xong rồi những món nào lớn á, thì họ mang lại bàn cho mình. Những món nào mà nhỏ đó thì nó tự động nó chạy ra cái dây ở phía bên cạnh, mà rất là rẻ. Đồ ăn tươi hả em? Cá tươi, cơm nấu rất là ngon, cả dắt cho cái cục sushi. Ông bà chưa bao giờ mà ăn đồ sushi mà ngon như vậy. So giá với Mỹ là đương nhiên là rẻ hơn là rất là nhiều. Tại vì ở đây là chắc là gần biển đó, nên nó dễ bắt cá hay sao á. Mà nguyên món ăn của hai ông bà bữa đó là có gần 3.000 yen thôi, 2.950 yen, là có 20 đồng 5 xu của mình, nên rất là rẻ. Mà nếu mà mấy đứa mà cũng muốn rẻ nữa đó thì vô cửa hàng Ion, là cửa hàng bán đồ grocery, thì mình mua đồ đi chợ đó, mình coi nè, mua một đống đồ trên bàn như vậy đó mà có 1.611 yen thôi, tức là khoảng 10 đồng 95 xu của mình, mà mình nấu được 4 tô mì giống như vậy cho 2 bữa ăn mà đầy đủ ha, thịt đầy đủ, rau, tàu hũ, trứng, thịt tươi, tàu hũ mềm. Nhưng mà đặc biệt có cái là kem mochi. Trời, kem mochi của nó ngon hết sảy, ngon hơn Costco gấp chục lần, ngon nhưng hơn Fred Meyer. 9 cục Được 9 cục, không biết giá nhiều nhưng giá mà chỉ có 2 đồng mấy thôi. Thì nó nằm trong cái đống trên bàn hồi nãy ông bà chụp đó. Đó là những cái kinh nghiệm trải nghiệm về ăn uống ở Nhật trong mấy ngày vừa qua của ông bà. Thì sẵn đang nói về giá cả, để bây giờ mình tính coi cái ước lượng sinh sống ở Nhật so với cái ước lượng lúc đầu của mình, coi nó có giống nhau hay không. Thì cái tiền điện, tiền nước này kia thì mình cứ giữ giá 250 đi. Tiền bảo hiểm thì đương nhiên là vẫn phải trả, cái tiền bảo hiểm du lịch của mình là 300. Nhưng mà cái tiền ăn đó thì trong những buổi ăn cộng lại đó là chỉ có 90 đồng 40 xu, là mình ăn trong vòng 4 ngày rưỡi, nên là nếu mà nhân ra cho 30 ngày đó thì là tiền ăn của mình khoảng 600, thì hơn chút xíu. Cái tiền di chuyển đó, nếu mà trừ đi cái tiền di chuyển từ phi trường trở về khách sạn và từ khách sạn về lại phi trường á, tại vì nếu mà người dân sống ở đây thì đương nhiên là không có chạy ra chạy vô phi trường như mình, thì tiền di chuyển trong 5 ngày của mình là 46 đồng, thì nhân ra là 276 đồng, thì đương nhiên ít hơn cái giá bình thường rất nhiều. Tại vì mình đang ở Nhật thì đương nhiên mình không có phải tốn tiền vận chuyển từ nước này qua nước khác. Tiền mướn nhà đó trong 4 ngày của ông bà đó là khoảng gần 160, tại vì có 4 ngày thôi, nên nếu mà nhân ra 30 ngày á, thì sẽ ra là khoảng gần 1.200. Thì đó là giá mướn nhà của Nhật, là giá mắc so với giá châu Á đó.
vì tất cả số tiền tăng lên nên là 10% của cái chi phí hàng tháng cũng tăng lên 300, là 10% của 3.000 thay vì là 260. Thì nếu mà cộng lại hết như vậy là chi phí ở Nhật sẽ là khoảng 3.000, thì cao hơn cái giá mình ước lượng lúc đầu chút xíu. Nhưng mà thì cái đó cũng dễ hiểu thôi, bởi vì chi phí ở Nhật là mình cũng biết là cao hơn. Nhưng mà đi đến những nước khác á, thì hy vọng cái chi phí nó sẽ thấp hơn cái giá trung bình 2.600 này, thì nó kéo qua kéo lại thì có lẽ là mình không có sai lắm trong việc tính toán lúc ban đầu. Bây giờ là đến ngày cuối cùng của chuyến đi ở Nhật Bản. Bây giờ là ông bà đang ngồi đợi ở phi trường Nhật Narita để chuẩn bị bay qua Manila, là thành phố đầu tiên ở Philippines. Đây thì em thấy những ngày qua mình ở Nhật, em thấy làm sao? Có ấn tượng gì? Ấn tượng là đường phố là sạch sẽ nè, người ta rất là văn minh, và thức ăn thì rất là ngon và fresh, rau tươi, tàu hũ rất là ngon. Anh là thấy ấn tượng cái nói về thức ăn là thấy cái món giá rất là đặc biệt, là mình bỏ vô nước sôi ăn chung với mì mà nó vẫn nhai vẫn sần sật chứ không có mềm nhũn ra. Trứng bỏ vô chổng ăn cũng tươi nữa, tàu hũ thì mềm. Và cũng cảm ơn có một người bạn chỉ cho một cái quán sushi đi ăn, hai vợ chồng ăn, hai ông bà ăn là chỉ có 20 đồng thôi, khoảng 20 đồng tiền Mỹ, mà có nhiều món ăn ngon, cá rất là tươi, chất lượng tốt, nên là cảm ơn người bạn đó. Rồi, như là ông bà là có rất là ấn tượng với lại cái hệ thống rất là quy mô về xe điện ngầm ở dưới đất. Họ làm như là một cái thành phố riêng ở dưới đất, hơn Mỹ nhiều, nên ông bà ấn tượng đến nỗi là sẽ có ông sẽ làm riêng một cái video để nói về cái hệ thống đó. Vậy mình có nên quay lại đây nữa không? Anh nghĩ là chắc chắn là mình sẽ quay lại đây. Có thể là năm sau thì chưa quay lại đây được, nhưng mà một vài năm nữa thể nào cũng quay lại đây, mà sẽ trải nghiệm nhiều ngày hơn ở đây để thưởng thức thêm những cái khám phá những chỗ mới mà mình chưa đi trong cái chuyến này. Chuyến này có mấy ngày thôi thì cũng hơi lập cập. Đúng rồi, lần sau đi chắc đi 2 tuần được. Để coi đến lúc đó sao. Phải ăn thêm sushi. Đó là coi như là lần này kết thúc chuyến đi ở Nhật Bản cho năm nay, nên là ông bà chào các cháu thân yêu quý của ông bà. Hẹn gặp lại các cháu trong chuyến đi sắp tới là chuyến đi Philippines. Vậy thôi nha, gặp sau.